Thánh Chúa trời cao chiên dạy tôi thường. Từ chốn hư vốn thiên đàng lạc cảnh đã đến nơi đây, hồng trần cát bụi để gánh hết đau thương và tội lỗi của muôn loài. Là một kẻ trung gian giữa thượng đế với con, làm anh đuốc soi đường dẫn lối, cũng là chìa khóa cho loài người mở cửa thiên cung. Chúa ái từ đến vào một đêm đông, biết bay bay giữa sao trời lấp lánh. Thật não nồi cho đêm trường cô quạnh, Chúa đã sinh ra trong thảm cảnh đời mịt mù trong biển khổ trần, ai xin đến trong vòng tay cứu rồi. Yêu nhau như Chúa yêu mình, tội hưởng công trình